Mình cũng chào tất cả bà con, anh chị em và cộng đồng mạng trong và ngoài nước luôn ha. Bà con và anh chị em, tất cả cộng đồng mạng á, mình cũng có đôi lời nói chút đỉnh thì mình đàn cho bà con nghe nha. Tại mình nói bà con thương, lớn tuổi rồi, mình nói ngay đam mê cái nghề YouTube, lỡ leo lưng cọp là phải leo luôn bà con ơi, chứ nhảy xuống thì cọp nó ăn đó. Khổ cực lắm, làm thì cũng mày mò lắm, đam mê mà. Đam mê nhưng mà nó ngay tổ nghiệp cũng còn thương tình mình, cũng có cho mình còn chút xíu hơi ca. Nhà đàn thì cũng học lớn, người này miếng người kia miếng, không thầy bà vậy đó, múa điều qua mắt thợ thôi bà con. Thì bà con xem và mấy anh nghệ nhân đàn á thì cũng thông cảm, bỏ qua cho mình đam mê YouTube mình làm thôi. Cái nhiều người bình luận hỏi trời ơi đàn vậy hát vậy mà tải lên cộng đồng mạng cỡ này kia, trời ơi chứ mình đam mê mà làm YouTube là phải tải clip, chứ không làm YouTube không tải clip lấy gì tải. Rồi bởi vậy anh chị em thông cảm, bỏ qua thương mình, đừng có bình luận gì tội nghiệp mình đó. Bà con biết không, là bây giờ người ta muốn làm giàu kinh doanh thì tuổi trẻ khoảng 30 mấy 40 trở lại 40 mấy thì người ta đi tỉnh này tỉnh kia tỉnh nọ để quay những tin hot, chết sông chết suối nhảy cầu hay là gì dân dân á. Rồi nhiều khi người ta làm những cái kênh mà người ta có tiền mạnh thường quân gửi về, ta lên núi lên non người dân tộc mà khổ mà nghèo đói khát để giúp đỡ, rồi bệnh hoạn không có tiền thì nó lấy tiền mạnh thường quân để giúp đỡ, để đi cái nhiều khi một tuần hoặc nửa tháng người ta mới về đó. Rồi ta ăn ngoài đường, người xá ta ngủ nhà nghỉ này kia đâu, người ta đi làm kinh doanh. Còn mình lớn tuổi rồi mình đam mê thôi, đam mê ngành YouTube mình làm, bà con có thương tình phải hiểu đó. Nhưng mà kinh mình yếu xìu bởi vậy mình làm, mình mong là bà con nào thương mình giúp đỡ mình, thò tay đăng ký miễn phí cho mình một like và xem nhiều vô, mình mừng lắm, mình thấy mình mừng lắm, để cho mình có động lực chứ không gì á, mình ham làm nữa đó. Nhưng mà tiêu đề mình chỉ đờn chỉ ca thôi, chứ giờ già rồi lớn tuổi cũng đâu có làm được cái gì mà như thanh niên trung niên rồi bà con ha. Bởi vì thương tình cho mình, có đờn cũng giúp đỡ cho mình nha. Mà tất cả miễn sao đừng có chê được rồi, hãy giờ xem mình mừng rồi nhá bà con. Kệ mình cứ làm đi, chừng nào có tiền cũng được, mình cứ làm có nhiêu cũng được bà con ơi. Mình cũng già cũng đâu có ham giàu có gì đó, bởi vậy mình cũng đâu có ham gì đâu bà con, mình cứ đam mê mình làm thôi. Giờ lớn tuổi rồi cái mình nhớ nghề yêu nghề quá nó không có bỏ được, mình cố gắng mình làm vậy thôi nha bà con, đừng bỏ qua thương mình nha.
Mình cũng tạm dừng video đây nha bà con. Mình cẩn nha, mình đừng dài quá nghe nó cũng nản nha bà con, mình đừng ngắn quá này nghe không đã, mình đừng vừa trung bình để cho bà con xem, bà con nghe ha. Bà con nào mà chưa có đăng ký thì mình xin cái đăng ký miễn phí nha bà con, ủng hộ mình và kênh mình càng ngày phát triển, nó có nhiều người xem, nhiều người đăng ký, mình thấy mình thoải mái, con người mình có động lực nhiều hơn bà con, tìm những cái bài hay mình sẽ đờn, những bài hay mình sẽ hát gửi đến bà con nghe nha. Bây giờ mình chào tạm biệt bà con, chúc tất cả anh chị em mà bà con trong cộng đồng bạn lúc nào cũng có sức khỏe dồi dào hết nha, lúc nào cũng khỏe mạnh, công việc làm ăn càng ngày càng phát triển nha bà con. Mình hẹn video sau mình sẽ đờn nha. Giờ mình chào tạm biệt bà con nha, chào và tất cả bà con chào.